Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Ẩm thực Trung Hoa vô cùng phong phú và đa dạng, nhưng mà để tìm những nguyên liệu giống như người Hoa làm thì rất là khó. Vì vậy, tuần này Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn cách pha bột bánh hẹ Tiều Châu vô cùng đơn giản, từ những nguyên liệu rất là dễ tìm, nhưng mà thành phẩm thì ngon không kém. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 20g nấm đông cô. Sau khi ngâm mềm, mình sẽ đi rửa thật sạch và sau đó cắt hạt lựu. Phần hẹ trước khi làm, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ rửa thật sạch và để cho thật là khô ráo. Sau đó mình sẽ đi cắt khúc khoảng 1,5 cm. Để giúp hành hẹ luôn giữ màu xanh trong quá trình nấu, Hana thêm 1/4 muỗng cà phê muối nở. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích thì mình có thể bỏ qua. Bắt một cái chảo lên bếp, mình sẽ đun nóng 1/2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, mình sẽ cho vào 30g tôm khô và xào cho tới khi tôm có mùi thơm. Tôm khô này cô bác, anh chị và các bạn mình không cần phải ngâm mềm, mình chỉ cần rửa thật sạch để cho ráo. Mình làm như vậy, khi ăn, phần tôm vẫn giữ được mùi vị mà không bị tanh. Sau đó đem tôm đi xay nhuyễn. Nếu không có máy xay, cô bác, anh chị và các bạn có thể cho vào cối giã. Cho chảo trở lại bếp, đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình sẽ cho vào 1 muỗng canh hành tím băm và phi thơm. Hành thơm thì mình cho hết phần nấm cắt lúc nãy vào, xào khoảng 1 phút. Sau 1 phút, cho hết phần tôm khô vào, mình cũng xào thêm khoảng 1 phút nữa. Và cho hết hẹ vào, đảo đều lên. Gia vị nêm vào, Hana sử dụng 1 muỗng cà phê đường cát và 1/2 muỗng cà phê nước mắm. Nước mắm giúp cho phần nhân được dậy mùi thơm. Xào thêm khoảng 2 phút nữa thì mình tắt bếp. Để cho phần nhân được kết dính và dễ gói, Hana thêm vào nhân 1 muỗng canh tinh bột bắp. Trộn đều lên và để cho phần nhân này thật là nguội. Hana thấy đầu bếp Tiều Châu người ta chia sẻ, khi nấu ăn, người Tiều hay sử dụng nước mắm để nêm và sử dụng nước tương để chấm. Hana không biết đúng không? Trong khi chờ nhân nguội, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Hana sử dụng 150g bột gạo, 100g bột năng và 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ rây đều hỗn hợp bột và để qua một bên. Tiếp theo, trong một cái son nhỏ, mình sẽ cho vào son 50g bột gạo, 1 muỗng canh dầu ăn và 580ml nước. Mình sẽ khuấy đều lên. Hana thấy có rất là nhiều công thức trên mạng chia sẻ làm bánh hẹ Tiều Châu làm bằng bột khoai lang, nhưng mà bột khoai lang rất là khó tìm. Nhưng nếu phần bột khoai lang mình thay bằng bột năng mà không đi lấy trùng bột thì phần bánh sau khi làm xong rất là dễ bị cứng, ăn không ngon. Nhưng với cách làm này thì phần bột của mình sẽ rất là mềm và rất là ngon, không thua kém gì làm bằng bột khoai lang. Bắt son bột lên bếp, mình sẽ khuấy ở lửa vừa cho tới khi hỗn hợp sôi. Sau khi hỗn hợp sôi, mình tiếp tục khuấy thêm 1 phút nữa thì tắt bếp. Hỗn hợp bột khuấy xong có thành phẩm giống như mình khuấy hồ. Sau đó mình sẽ lập tức cho hết phần hỗn hợp nóng này vào thau bột đã chuẩn bị trước. Dùng đũa hoặc là dùng một cây cán bột để mình trộn đều phần bột này lên.
Phần bột này bây giờ rất là nóng, nên sau khi trộn xong thì cô bác, anh chị và các bạn mình phủ khăn lên để khoảng 10 phút cho bột nguội bớt. Sau 10 phút, mình sẽ cho bột ra bàn và nhồi thành một khối dẻo mịn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có tấm silicone để nhồi bột giống như của Hana, thì mình có thể thoa một ít dầu lên thớt để mình nhồi. Thời gian nhồi bột thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ nhồi ít nhất là 10 phút. Bột càng nhồi càng dẻo nên dễ dính vào cái tấm silicone đang làm. Cô bác, anh chị và các bạn có thể thoa một chút dầu ăn lên và mình tiếp tục nhồi. Và đây là thành phẩm bột của Hana sau khi làm xong. Bột rất mịn và rất mềm. Bánh làm từ bột này, nếu cô bác, anh chị và các bạn để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn mềm, không bị cứng. Và phần bột khi tạo hình rất là dễ, không bị chảy xệ. Sau đó mình sẽ lăn dài khối bột và chia ra khoảng 12 cái, hoặc là nhỏ hơn, lớn hơn tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Hana chia 12 phần, mỗi phần khoảng 66 gram. Để tạo hình bánh được nhanh và dễ dàng hơn, Hana sử dụng một cái thao có đáy bằng và có đường kính khoảng 10 cm. Mình sẽ bọc màng bọc thực phẩm dưới đáy thao để lúc cán, bột không bị dính. Đây là phần bột của Hana sau khi làm xong, rất là dẻo. Bột này cô bác, anh chị và các bạn có thể từ từ tạo hình mà không sợ bột bị cứng lại. Để tạo hình bánh thì cô bác, anh chị và các bạn nhìn theo Hana làm thì rất là dễ. Phần nhân do có thêm tinh bột bắp nên phần nhân này không bị rời rạc, giúp cho việc gói bánh được dễ dàng hơn. Nhân mình cũng chia làm 12 phần. Khi bọc nhân xong, mình sẽ dùng tay ép nhẹ phần bánh xuống. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình có lá chuối, mình sẽ quét một ít dầu, sau đó mình đặt viên bột lên. Nếu không có, mình có thể sử dụng giấy nến cũng được. Và tiếp tục lặp lại như vậy cho tới khi hết phần bột và phần nhân. Khi tạo hình xong, mình sẽ đặt bột bánh vô một cái hộp kín, hoặc là mình đậy lại để tránh gió vào bị khô mặt bột. Khi hấp bánh thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ xếp bánh chưa khoảng cách để một chút bột nở ra không bị dính vào nhau.
Thêm một ít màu đỏ lên trên mặt bánh để trang trí. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua. Mình sẽ hấp bánh ở lửa vừa khoảng 12 phút. Trong 12 phút đó, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp ra. Mình làm như vậy thì phần bánh sau khi hấp không bị biến dạng. Sau 12 phút, bánh hấp xong. Để giúp mặt bánh luôn được mềm ngon, Hana quét thêm một lớp dầu. Bánh này cô bác, anh chị và các bạn có thể ăn liền, cũng rất là ngon. Nếu mình ăn không hết, mình cho vào hộp kính để trong tủ lạnh qua ngày vẫn mềm ngon, không bị cứng bột. Hoặc nếu thích ăn bánh chiên thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ đun nóng 2 muỗng canh dầu và cho lần lượt bánh vào chiên vàng hai mặt. Hana thích ăn bánh hấp nhiều hơn bánh chiên. Bánh chiên thì phần vỏ bánh giòn ngoài nhưng mà bên trong vẫn mềm. Phần bánh hấp thì rất là mềm mại, phần nhân thì rất là vừa ăn. Nhưng mà tùy theo độ mặn của tôm khô mà cô bác, anh chị và các bạn mình điều chỉnh gia vị cho phù hợp. Vậy là Hana vừa chia sẻ xong với cô bác, anh chị và các bạn cách làm bánh hẹ tiều châu vô cùng đơn giản. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.